Virus zombie bùng phát rồi. Tiểu Hoa, từ giờ đừng mở cho ai nữa. Bao gồm cả việc bố tôi là một nhà virus học. Cho nên tôi không nghi ngờ tin nhắn bố gửi. Ngay sau đó, tôi nhận được một tin nhắn nặc danh. Tôi sẽ đến nhà bạn và rớt bạn. Điều này khiến tôi hoảng sợ hơn. Tôi cố gắng bình tĩnh lại. Suy nghĩ nên ở nhà hay là đi nơi khác trú ẩn. Cuối cùng tôi quyết định đến đồn cảnh sát để được giúp đỡ. Tôi cẩn thận đi xuống tầng 1. Đột nhiên cảm thấy một bàn tay nặng nề đặt tay lên vai tôi. Đèn điều khiển bằng giọng nói trong hành lang sáng lên. Tôi thấy cô Vương hàng xóm. Ma Hoa, muộn thế này đi đâu vậy? Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng nhanh chóng lại căng thẳng. Bởi vì bàn tay cô ấy đưa ra bên tôi, để lộ làn da bất thường. Tôi nhận ra cô ta đã trở thành một thây ma. Dì Vương, con có việc gấp. Đi trước, tôi vội vàng nói xong liền đi lên lầu. Tôi sắp đến cửa rồi. Mỗi bước đều cảm thấy chân nặng như bị đổ đầy trì. Tôi lặng lẽ đến các bậc thang trong lòng. Tôi nghe thấy tiếng bước chân phía sau. Hắn luôn theo tôi. Tôi không dám đột nhiên tăng bước, cố gắng duy trì tốc độ bình thường. Đột nhiên, tôi cảm thấy tiếng bước chân phía sau biến mất. Tôi nhanh chóng đến trước cửa. Nhưng ngay khi tôi mở cửa, con chó cưng của nhà tôi đột nhiên lao ra ngoài, đẩy tôi sang một bên. Tôi đang định nói, nhưng lại thấy một cái bóng đen. Thì ra thây ma không biết từ khi nào đã đứng sau lưng tôi. Nếu nó không chạy ra, tôi có thể đã bị tai nạn rồi. Tôi nhìn chú chó nhảy vào thây ma, chiến đấu với hắn, nhưng nhanh chóng bị thây ma cắn chết. Tôi không có lựa chọn, chỉ có thể trốn vào nhà nhanh nhất có thể. Tôi đã khóc. Tôi đã nuôi 8 năm, hy sinh để cứu tôi, mà thây ma còn ở ngoài cửa điên cuồng đập cửa. Lúc này tôi nhận được vài tin nhắn từ bố. Loại virus này đang lây lan nhanh chóng trong dân chúng. Hầu hết mọi người trong thành phố hoặc là đã biến thành thây ma rồi, hoặc là mang virus. Sức mạnh thể chất của người nhiễm bệnh sẽ tăng lên đáng kể, nhưng trí thông minh giảm xuống mức trẻ em. Họ sẽ ngụy trang, có thể nói chuyện. Bộ não của họ đã bị virus xâm chiếm, không còn là người chúng ta biết nữa. Ngoại trừ một người, con sẽ không gặp hắn ta. Hoa, bố có đủ thức ăn cho con trong phòng. Cố lên, sẽ có người đến giải cứu. Nhớ từ bây giờ, nhất định phải đóng chặt cửa ra vào và cửa sổ. Đừng mở, cho dù ai gõ cửa cũng đừng mở cửa. Tin nhắn cuối cùng khiến tôi hoàn toàn suy sụp tinh thần. 1 giờ trước, bố đã được xét nghiệm virus. Bố sắp chết rồi, con gái yêu quý của bố. Bố không thể bảo vệ con nữa, nhưng hãy nhớ, bố luôn yêu con. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ qua đôi mắt mơ hồ của nước mắt. Đèn thành phố vẫn sáng, nhưng có những tiếng la hét xung quanh, tiếng còi báo động và tiếng ồn ào hỗn loạn. Tôi thấy một cô bé bị mẹ của cô bé dẫn qua đường. Đột nhiên người mẹ như mất trí. Đối với con cái mình, tôi biết người phụ nữ đó không còn là con người nữa. Cô ấy biến thành một thây ma. Ngày hôm sau một bên, hình bóng quen thuộc của cuộc sống không còn nữa đã xuất hiện. Bên ngoài cửa sổ là bố tôi. Hoa, mở cửa ra. Đi vòng vào, giọng bố vang lên qua cửa sổ. Mặt bố tôi dán vào kính, có ánh sáng bất thường trong mắt. Ngươi không phải bố. Tôi lùi lại vài bước. Đừng lại gần tôi. Cái gì? Giọng hắn đột nhiên trở nên chói tai. Mở cửa cho bố đi. Ngươi muốn ta trước ngoài kia sao? Tôi chỉ có thể không ngừng lắc đầu, nhưng ánh mắt hắn đột nhiên quay lại phía sau tôi. Hoa, cái bóng trong phòng ngủ của con là gì? Thực sự có một bóng người đang trốn sau cửa phòng ngủ của con. Hắn đang theo dõi con. Mắt bố ngoài cửa sổ mở to. Mở cửa ra. Bố vào giúp con đối phó với tên khốn đó. Vẻ mặt ông ấy như một đứa trẻ. Da nhợt nhạt, có thể nhìn thấy các mạch máu màu tím đen dưới da. Tôi đau lòng nhìn mặt ông ấy. Tôi biết tôi nhớ bố nhiều thế nào, nhưng lý trí nói với tôi, bố đã chết rồi. Bên ngoài cửa sổ không còn là bố tôi nữa. Ngươi không cần phải nói dối tôi nữa, vô dụng. Tôi kiên quyết tìm một miếng vải lớn, che cửa sổ lại. Bỗng dưng, khoảnh khắc, một đôi tay đột nhiên nắm lấy cổ tôi từ phía sau. Tôi hét lên, cơ thể bật lên, và những người phía sau có vẻ sợ hãi hơn tôi. Tay hắn lập tức rút lại. Lúc này tôi mới nhìn rõ, hóa ra là Tiểu Thiên Thủy, cháu trai của bà Từ ở tầng dưới. Hắn yếu ớt mở miệng, sau đó mí mắt ngã xuống đất. Tôi nhìn thiếu niên nằm trên mặt đất đói khát không chịu nổi. Do dự không biết có nên đẩy hắn ra không.
Vài giây sau, tôi bất đắc dĩ cầm bình đun nước lên, cho anh ta một cốc nước. Tiểu Thiên chậm rãi tỉnh lại. Tôi hào phóng đưa thức ăn cho anh ta, nhưng anh ta dường như đã mất trí vì đói. Cầm lấy thức ăn cho chó bên cạnh nhét vào miệng. Ăn từ từ, tôi nhớ ba của Tiểu Thiên từng tốt với tôi. Quyết định không quan tâm đến cuộc tấn công vừa rồi của hắn. May mà bố dự trữ đủ thức ăn cho tôi trước. Nếu không nhìn hắn ăn như vậy, tôi thật sự có chút đau lòng. Tiểu Thiên ngấu nghiến ăn. Một lát sau, miệng hắn đầy thức ăn cho chó. Nói xin lỗi chị, tôi đói quá. Tôi vừa nghe thấy tiếng máy nước nóng, theo bản năng đi ra. Sau đó tôi nhìn bạn như bánh bao, lại muốn cắn một miếng. Tôi đói quá. Nhà bạn có mùi thịt. Tôi đã chui vào trong ống thông gió. Tôi kiên nhẫn chịu đựng tất cả. Không sao đâu, còn bà của bạn thì sao? Có muốn mang ít đồ ăn về không? Động tác nhai của Tiểu Thiên ngừng lại, trong mắt lộ vẻ bối rối. Một lát sau, buồn bã nói rằng bà tôi đã mất tích. Ngày hôm trước, thức ăn trong nhà hết rồi. Bà nói muốn ra đường mua ít đồ ăn. Sau đó tôi đói không chịu nổi liền ngủ thiếp đi. Thức dậy đã là nửa đêm rồi, nhưng bà tôi vẫn chưa về. Tiểu Thiên chịu đau, nắm lấy tay tôi. Chị ơi, tôi sợ, chị cũng nhìn thấy hình thức hiện tại. Tôi không dám về nhà một mình, nhưng tôi sợ bà tôi sẽ không gặp tôi khi về nhà. Tôi vội quá. Tôi xin chị đưa tôi về nhà xem sao. Theo yêu cầu lặp đi lặp lại của anh ấy, cuối cùng tôi đã đồng ý. Trước khi ra ngoài, tôi lặng lẽ bỏ một con dao vào túi. Vừa bước vào nhà Tiểu Thiên, tôi ngửi thấy mùi mốc, vẫn còn một chút mùi tanh. Tôi quay đầu lại, ngạc nhiên khi thấy khuôn mặt của Tiểu Thiên gần tôi một cách bất thường. À, xin lỗi, bà tôi tiết kiệm quá, thường xuyên tắt điện, nên mọi thứ trong tủ lạnh bị hỏng. Anh ấy giải thích. Trong nhà tối đen. Tôi bước vài bước vào trong, bật đèn lên. Tiểu Thiên bất đắc dĩ mở tủ lạnh. Bên trong của thật có một ít thịt đã hỏng rồi. Tôi nhìn một cái rồi không thể không muốn rời đi. Ba Từ có thể vẫn chưa về. Đi thôi. Chờ một chút, Tiểu Thiên đột nhiên nói. Tôi sẽ đóng gói vài thứ. Chị ơi, chờ em một chút. Hắn nói xong liền quay người vào phòng hắn. Và tôi tò mò vào một phòng ngủ khác. Đồ đạc trong phòng ngủ này trông rất cũ, rõ ràng là nơi người già sống. Cửa sổ bị che kín bởi rèm cửa dày, hầu như không có ánh sáng. Tôi mò mẫm trong bóng tối để tìm công tắc đèn, nhưng vẫn không tìm thấy. Vì vậy, tôi bật đèn pin của điện thoại. Chùm đèn pin quét qua phòng, đột nhiên chiếu ra bức tường. Hai vật thể hình người được bọc bằng nhựa. Tư thế của họ cứng nhắc, đầu không tự nhiên nghiêng sang một bên. Trong lòng tôi dâng lên một linh cảm không tốt. Tiểu Thiên không biết sao? Không, làm sao anh ta có thể không biết? Anh ấy mới đi được 2 ngày, nhưng hãy nhìn vào mức độ tẩy lông của những thi thể này, ít nhất cũng hơn nửa năm rồi. Và một trong số đó là xác chết. Rõ ràng là của bà Tư. Tôi cảm thấy một cơn ớn lạnh. Ngay lúc này, trong phòng khách có tiếng nói trầm thấp của hắn. Chị ơi, chị ở đâu? Tôi nghe tiếng bước chân trong phòng khách càng ngày càng gần. Tôi nhanh chóng trốn dưới gầm giường, che miệng thật chặt. Qua khe hở dưới gầm giường, tôi nhìn thấy những vết màu tím trên mắt cá chân của Tiểu Thiên. Đó là dấu hiệu rõ ràng của virus. Hắn đã bị nhiễm virus rồi. Tôi không bao giờ mong đợi. Người đã nhắn tin cho tôi và đe dọa sẽ đánh tôi. Hóa ra là Tiểu Thiên đã biến thành zombie. Tôi nắm chặt con dao trong túi. Tiểu Thiên dường như tin rằng tôi đang trốn ở đâu đó. Hắn kiên nhẫn tìm kiếm, không có dấu hiệu rời đi. Tìm kiếm một lúc, hắn đi tới bên tường, hỏi hai cái xác im lặng đó. Có thấy chị Hoa không? Sau 2 giây im lặng, hắn đột nhiên nở nụ cười. Tôi biết rồi. Bước chân của Tiểu Thiên trở nên có mục đích, không còn lộn xộn. Đột nhiên ánh sáng trước mắt tôi tối dần. Tôi nhìn lên. Tiểu Thiên nằm trên mặt đất trong tư thế vặn vẹo. Nhãn cầu của hắn gần như nhô ra khỏi hốc mắt. Một hơi thở lạnh lẽo phun vào mặt tôi. Chị ơi, chị trốn ở đây làm gì? Tôi từ từ bò ra khỏi gầm giường. Tranh thủ hắn không chú ý, tôi nhanh chóng rút con dao ra khỏi túi, đặt lưỡi dao vào cổ Tiểu Thiên. Đây là lần đầu tiên tôi làm việc này. Tôi cảm thấy rất căng thẳng. Mặc dù tôi cố gắng tỏ ra hung dữ, nhưng con dao trong tay lại chậm chạp không thể vung xuống. Bạn không còn là Tiểu Thiên nữa. Bạn muốn làm gì? Tiểu Thiên chậm rãi chớp mắt, vẻ mặt bối rối. Bạn là một thây ma. Tôi vất vả phun ra 4 chữ này. Và anh ấy vẫn đang giả vờ bối rối. Để tôi hỏi bạn một câu.
Trong trường hợp nào thì 1 cộng 1 bằng 3? Tôi đã cố gắng kiểm tra anh ta với câu hỏi này. Tiểu Thiên nghiêng đầu, ngạc nhiên nhìn tôi cái gì. Nhìn thấy phản ứng hoàn toàn bối rối của anh ấy, tôi đã quyết định nhanh chóng đâm gieo vào. Còn muốn lừa tôi nữa, xác sống chỉ có ích của một đứa trẻ 8 tuổi. Tiểu Thiên đã lên cấp 3 rồi, không biết giải loại vấn đề này chỉ có thể là thây ma. Tôi lùi lại, tự hào về sự thông minh của mình. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là Tiểu Thiên trước mặt lại cười âm trầm. Chị ơi, thây ma không phải như vậy đâu. Giọng nói của anh ấy làm tôi rùng mình. Hắn dễ dàng rút dao ra, cho tôi thấy một nụ cười dữ dội, sau đó lao vào tôi. Tôi đã đánh giá sai về thây ma này. Sức mạnh, chẳng mấy chốc tôi đã bị anh ta áp chế. Nhưng ngay tại hàm răng sắc nhọn của hắn, khi sắp chạm vào tôi, động tác của hắn đột nhiên dừng lại. Hắn hơi quay đầu, dường như nhận ra điều gì đó. Tôi nhận thấy miệng anh ta nhếch lên không tự nhiên. Ngay sau đó bên ngoài phát ra tiếng nổ lớn. Chưa đợi tôi phản ứng lại, một cái bóng đen đã từ ngoài cửa xông vào rồi. Bố đến cứu con. Tiểu Thiên theo bản năng buông tôi ra, đánh nhau với người bố xông vào. Sức mạnh của họ thật tuyệt vời, mỗi đòn đều có thể khiến đối phương bị thương nặng. Tôi nhân cơ hội lăn lộn bò chạy ra cửa. Mã Hoa, giúp bố với. Bố không chịu nổi nữa. Tôi đau đớn nhìn trận chiến khốc liệt này. Nhưng tôi cũng hiểu, người bố trước mắt không còn là bố thật nữa. Nó chỉ là một thây ma có trí thông minh chỉ có 8 tuổi. Với tốc độ nhanh nhất của tôi, khi chạy về nhà mình, tôi thấy góc cầu thang đứng một người phụ nữ tóc dài. Cô ấy mặc đồ đỏ, tóc che nửa khuôn mặt, như một bóng ma. Cô ta cũng là một thây ma sao? Không biết tại sao, khoảnh khắc nhìn thấy người phụ nữ đó, một cảm giác sợ hãi chưa từng có bao quanh tôi. Tôi lại khóa chặt cửa ra vào và cửa sổ. Tôi tin rằng chỉ cần tôi kiên trì ở nhà, chắc chắn sẽ đợi đến khi nhân viên cứu hộ đến. Sáng sớm, khuôn mặt của bố tôi lại xuất hiện ngoài cửa sổ. Nhưng lần này, cơ mặt của hắn cứng hơn. Âm thanh cũng trở nên khác biệt. Mở cửa. Hắn ra lệnh. Tôi không làm gì cả, bởi vì tôi thấy thân thể của bố dường như bị cố định ở ngoài cửa sổ. Dưới nách của hắn có 2 bàn tay dính máu đang chống đỡ hắn. Tôi đột nhiên nhận ra, xác sống cũng có thể bị rớt, miễn là cơ thể của họ bị những thây ma khác ăn thịt. Ngay lúc này, một góc của kính từ từ xuất hiện một bóng người tóc đen và áo đỏ. Tôi dụi mắt, xác nhận mình không nhìn nhầm. Nhưng nếu tôi có thể nhìn thấy cô ta qua tấm kính, nghĩa là cô ấy đang ở nhà tôi. Một dòng mồ hôi lạnh chảy xuống lưng tôi. Đừng chạy, tôi sẽ đến nhà bạn. Khoảnh khắc này, tôi mới thực sự hiểu ý nghĩa của tin nhắn này. Người nhắn tin không phải là Tiểu Thiên, bởi vì người đó nhất định muốn tôi chớt ở nhà mình. Cô gái đó lúc này đang lặng lẽ đứng ở cửa phòng bố. Tôi chưa bao giờ thấy cô gái này. Nhưng tại sao hắn lại đánh tôi, còn đặc biệt chọn ở nhà tôi? Đột nhiên, đèn điện trong nhà bắt đầu phát ra tiếng ròng điện dữ dội. Đèn sáng và tối. TV tự động bật phát. Trên đó phát một thông báo tìm kiếm bạn. Maisie, cô bé 16 tuổi mặc váy trắng khi mất tích. Chiều cao khoảng 158 cm, cân nặng khoảng 45 kg. Đặc điểm nổi bật nhất là màu hổ phách của mắt. Với ánh sáng màu xanh, tôi nhìn chằm chằm vào thông báo tìm kiếm bạn này. Mỗi tế bào trong cơ thể đều phát điên. Điên cuồng cảnh báo tôi. Thật sự là không thể nào. Làm sao có thể như vậy? Nửa năm trước, đó là khoảng thời gian cô gái đó biến mất. Bố tôi vô cùng phấn khích khi về đến nhà. Hôm đó hắn đứng bên cửa sổ. Vẻ mặt anh ấy dịu dàng như tôi chưa từng thấy. Hoa, hôm nay bố gặp một cô gái mắt hổ phách. Mắt cô ấy rất hiếm, thậm chí còn có thể tỏa ra ánh sáng màu xanh. Mặc dù tôi không muốn tin, nhưng sự thật là ở ngay trước mắt bố gặp cô gái mất tích trên tivi. Cái thây ma ngoài cửa sổ cải trang thành bố. Sau khi nghe thấy âm thanh trên tivi, phản ứng cực kỳ dữ dội. Hắn điên cuồng đập vào cửa sổ. Bố bạn, hắn là một tội nhân. Giọng nói của cô gái đó lướt qua tai tôi. Sau đó thân ảnh đột nhiên biến mất. Mọi thứ dường như đã trở thành nút thắt ngay lập tức. Tôi lập tức đứng dậy chuẩn bị chạy trốn khỏi nhà. Nhưng có một thây ma ở cửa chặn đường tôi. Tôi ngạc nhiên, chạy vào phòng ngủ của bố và nhanh chóng đóng cửa lại. Xin lỗi bố. Mặc dù trước đây bố không cho tôi vào phòng bố, tôi cũng đồng ý. Nhưng đây là trường hợp khẩn cấp. Phòng của bố tôi không hiểu sao lại lạnh như vậy.
cảm giác như đang ở trong sông băng. Trong tuyệt vọng, tôi mở tủ, muốn tìm cái gì đó để đắp lên người. Khoảnh khắc cửa mở, một chút màu đỏ vào mắt. Bên trong có một người phụ nữ, tóc đen của cô ấy, mặc váy màu đỏ máu. Tôi chưa bao giờ nghĩ ra, người phụ nữ đó đang trốn trong tủ. Nhưng cô ấy như đang ngủ, bất động trong bóng tối. Tôi sửng sốt 2 giây, lấy hết can đảm chạm nhẹ vào cô ta. Người phụ nữ ngã thẳng xuống. Đây hóa ra là một hình nộm mô phỏng. Tôi từ từ dùng tay kéo sợi tóc của hình nộm ra. Giây tiếp theo tôi ngồi sụp xuống đất. Chính xác. Và hình ảnh tìm kiếm trên tivi. Chính xác. Trên cổ áo của người mô phỏng còn có một tờ giấy. Con gái yêu. Những gì đã xảy ra trong nghiên cứu của bố. Nguyên mẫu của người phụ nữ này đã trở thành một thây ma có ý thức độc lập. Cô ấy chạy trốn vào đám đông. Rất nguy hiểm. Nếu con thấy cô ấy, phải chạy trốn. Ngoài cửa sổ, bầu trời đột nhiên lóe lên một tia chớp. Rồi tiếng sấm vang lên. Mưa tầm tã. Đêm nay, tôi đã phá mật khẩu máy tính của bố tôi. Mở thư mục có tên là mật khẩu trên máy tính để bàn. Ở nhà tài liệu này, tôi đã thấy người bố tôi ngưỡng mộ nhất. Còn mặt chưa biết. Tài liệu ở nhà dày đặc, ghi lại tất cả các loại hình ảnh và văn bản. Mỗi bức ảnh đều tiết lộ một điều khủng khiếp. Thực tế, bố đang tiến hành các thí nghiệm virus bất hợp pháp. Cô gái tên Meiji có tiếp xúc với bố mình khi còn sống. Hắn là đối tượng cuối cùng của cha. Khi bố tôi nhìn thấy cô ấy lần đầu tiên, tôi nhận ra đó là những gì anh ấy muốn. Ghen hiếm. Trong máy tính, người bố viết, khi tôi nhìn thấy cô gái này, tôi hoàn toàn bị sốc. Tôi chắc chắn tôi sẽ thành công với cô ấy. Lần này bố tôi làm sai. Hắn đã bắt cô gái này một cách bất hợp pháp, giữ cô ta trong phòng thí nghiệm, cải tạo hắn hàng trăm lần. Nhưng vì độ khó của việc cải tạo quá cao, mọi thứ không diễn ra như mong đợi của anh ấy. Người bố đã viết trong hồ sơ của một ngày nào đó, có vẻ thất bại. Thuốc tiêm gây ra sự biến đổi trong cơ thể con người. Có vẻ như cô ta đã biến thành một thây ma. Ngày hôm sau, anh ấy hào hứng chụp hàng trăm bức ảnh. Trời tùy người nguyện, mọi thứ đang đi theo hướng lý tưởng hơn. Nếu tôi có thể kiểm soát mức độ biến đổi của xác sống, hãy để cô ta trở thành một nửa thây ma. Sau đó, cô ấy sẽ có một cơ thể mạnh mẽ. Thậm chí ở một mức độ nào đó, hắn có thể đạt đến giới hạn tuổi thọ của con người. Sau này, dường như là bởi vì giữa chừng xảy ra chuyện gì đó, mọi thứ đều trục trặc. Cô gái giả chớt và bỏ trốn. Hồ sơ ở nhà cũng bị gián đoạn. Tôi không biết làm thế nào để diễn tả cảm giác của tôi lúc này. Tôi chỉ có thể liều mạng, cầu nguyện cô gái này được bình an. Bố tôi đã phạm quá nhiều tội lỗi. Cô gái này sẽ ổn thôi. Tôi tắt máy tính, hít thở. Trái tim tôi cảm thấy đau nhói. Điều khiến tôi suy sụp nhất là cái chết của bố tôi. Lý do anh ta bị nhiễm virus, bởi vì bố đã tự tiêm thuốc vào cơ thể mình. Ông ấy chết trong đau đớn. Trước khi chết, ông vẫn còn run rẩy mở máy tính ra, ghi lại cảm giác cuối cùng trước khi chết. Toàn thân như bị ngàn con kiến chém chết. Rất đau đớn, nhưng tôi vẫn chịu đựng được. Nước mắt tôi trào ra như nước lũ. Hắn điên rồi, hắn thật sự điên rồi. Bố tôi là hình mẫu trong trái tim tôi, niềm tin của tôi, nhưng bây giờ thế giới của tôi đã hoàn toàn sụp đổ. Tim tôi càng ngày càng đau. Tôi bắt đầu thở không được. Ý thức cũng dần dần trở nên mờ nhạt. Khi tôi thức dậy lần nữa, thấy mình bị trói vào một dụng cụ. Trước mặt là một cô gái mặc đồ đỏ. Phía sau cô gái là 2 xác chết. Trong đó có Tiểu Thiên. Thì ra, mọi thứ xảy ra trong thành phố đều do cô ấy gây ra. Hắn biến mọi người thành thây ma. Hắn là nguồn gốc của thảm họa này. Tôi cảm thấy tức giận, nhưng tôi không có tư cách để ghét, bởi vì cô gái này là do bố tôi gây ra. Hắn chính là người chạy trốn. Cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao cô ta lại muốn kết thúc cuộc đời tôi ở nhà tôi. Bởi vì ngay tại nhà này là phòng thí nghiệm tạm thời của bố. Anh ấy đã cải tạo lần đầu tiên cho Meiji. Em tỉnh rồi, một giọng nói vang lên bên tai. Tôi chỉ muốn nói chuyện. Một cái thây ma đột nhiên đi lên. Chất lỏng hôi thối từ miệng cô ta rơi vào người tôi. Tôi gần như nghẹt thở. Nói xin lỗi. Cho đến khi người phụ nữ đó nhẹ nhàng vẫy tay, xác sống kia mới chậm rãi rời đi. Đáng sợ sao? Thì thầm hỏi. Tôi không biết phải trả lời thế nào. Chỉ là như vậy đã không chịu nổi. Em biết không, đã từng có một cô gái. Xin lỗi. Tất cả là lỗi của bố tôi.
Tôi đưa ông ấy đến xin lỗi bạn. Nghe có vẻ bất lực, nhưng tôi chỉ có thể nói thế. Tôi nhắm mắt lại, chờ đợi cái chớp đến. Nhưng cái mong đợi đã không đến. Bên tai tôi vang lên một giọng nói u ám đối của cô ta. Chẳng lẽ em không phát hiện? Tất cả những bệnh nhân mà bố em làm việc, tất cả đều bị bệnh tim bẩm sinh nghiêm trọng. Bệnh tim bẩm sinh. Tôi mở to mắt. Ngón tay người phụ nữ đặt trên ngực tôi. Bệnh tim bẩm sinh không thể chữa khỏi, chỉ có thể sống đến 40 tuổi. Ý bạn là sao? Tôi hỏi, run rẩy. Bố em làm chuyện này là vì em. Bố em liên tục thay đổi đối tượng, đã thực hiện vô số thí nghiệm, cho đến khi anh ấy gặp tôi đặc biệt. Anh ấy thấy tôi khó chớt hơn. Là bố cô dùng virus biến tôi thành con ma này. Và sau khi tôi bỏ trốn, hắn tự nhiễm virus. Cô không biết sao, vừa nhìn thấy anh ta ngoài cửa sổ, tôi hạnh phúc biết bao. Giọng người phụ nữ dần dần trở nên chói tai. Cuối cùng, tôi thấy rõ ràng cô ta kéo tóc trước trán ra, để lộ khuôn mặt không thể nhận ra vì đột biến. Hoàn toàn không còn nữa. Tôi đang tìm kiếm cô, nhìn thấy khuôn mặt của cô gái. Nửa năm trước tôi đến tìm Tiểu Thiên, nhưng trên đường tôi gặp bố cô. Đó là lúc cơn ác mộng của tôi bắt đầu. Hắn đã hủy hoại mọi thứ của tôi, để tôi làm vật chủ thí nghiệm, cắn chết người tôi yêu nhất và bà tôi. Tôi dán ghi chú lên, đứng trên tường, chỉ để nhắc nhở bản thân đừng bao giờ quên trả thù. Tôi hít một ngụm khí lạnh. Rõ ràng Tiểu Thiên còn sống. Người phụ nữ nhìn tôi, nhẹ nhàng cử động ngón tay. Lúc này tôi mới phát hiện Tiểu Thiên trong đám đông thây ma thực ra là một thây ma khác. Với khuôn mặt của Tiểu Thiên, tôi chưa bao giờ nghĩ một nhóm người nhìn thấy tôi ở nhà bà Từ. Là thật đấy. Hóa ra người xuất hiện ở nhà tôi trước đó là anh ta. Hắn mang theo khuôn mặt của Tiểu Thiên, cố hết sức tra tấn tôi, chơi tôi trong vỗ tay. Còn hơn là rớt tôi. Tàn nhẫn hơn, tôi đã quan sát bạn trong 2 ngày. Bạn thực sự hạnh phúc. Bố cô rất tốt với cô. Giết tôi đi, rớt tôi đi. Thôi nào, tôi sẽ rớt cô, nhưng tôi sẽ không giải thoát cho cô đâu. Cô ấy nói một cách quỷ quyệt. Tôi sẽ biến cô thành một con quái vật như tôi. Tôi sẽ làm cho cô tỉnh táo và nhìn lại chính mình, làm thế nào để sống không bằng người. Đây mới là sự trả thù lớn nhất đối với bố cô, phải không? Một cơn đau dữ dội ập đến. Tôi cảm thấy trái tim mình đang dần mất đi ý thức. Một giây trước khi tôi mất ý thức, tôi thì thầm trong lòng, bố ơi, cuối cùng chúng tôi đã làm được. Là gia đình thân thiết nhất. Sau khi tôi xem xong thông tin trên máy tính của anh ta, làm sao tôi có thể không hiểu ý định của anh ta khi cha tôi còn tỉnh táo. Hắn từng miễn cưỡng chống đỡ thân thể về nhà, gia cố nhà cho tôi. Kế hoạch cuối cùng của ông khiến tôi trở thành một thầy ma như Meiji, có ý chí độc lập và thân thể mạnh mẽ. Nhưng tôi khác với Meiji. Do dùng thuốc do cha tôi phát triển trong một thời gian dài, sau khi tôi trở thành một thây ma, không cần phải ăn thịt người để sống. Sau khi trái tim tôi bị nhiễm bệnh, cuối cùng tôi đã phá vỡ lời nguyền tuổi thọ 40 tuổi. Điều duy nhất tôi phải chịu đựng là nỗi đau của thuốc độc. Loại cảm giác đó, sống không bằng chết. Nhưng với tôi, đây đã là một món quà rồi. Bí mật lớn nhất của bố tôi chỉ có tôi biết. Ông tự sát vì tội lỗi. Ông tự tiêm virus vào cơ thể mình. Nhưng vì ông ấy yêu tôi, trước khi chết, ông ấy ghi lại cho tôi tương lai. Nỗi đau mà xác chết cần phải chịu đựng. Các chi tiết giúp tôi chuẩn bị. Sau 6 tháng, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy tôi đã được cứu. 5 năm sau, khi thành phố dần dần phục hồi từ hỗn loạn, các nhà nghiên cứu giải mã virus. Trình độ y tế đã đủ phát triển, có thể loại bỏ toàn bộ độc tố đã mất khỏi cơ thể tôi. Lúc đầu tôi còn đắm chìm trong bóng tối của quá khứ, nhưng bây giờ tôi quyết định biến nỗi đau thành sức mạnh, tham gia vào việc giúp đỡ người khác. Phải biết, tình yêu và hy vọng không thể bị mất đi.